Tiếp tục với module dự báo thời tiết. Ở đây tôi có sửa lại một chút, controller đổi tên thành index và action đổi tên thành index. Chúng ta sẽ chỉ cần vào router là sược bài 1 thôi. Và để đơn giản thì module này sẽ chỉ hiển thị một số thông tin dự báo thời tiết ngay trong ngày của khu vực Hà Nội. Tôi sẽ dùng một thư viện jQuery có sẵn, có tác dụng là lấy thông tin dự báo thời tiết từ Yahoo, đó là Shipper Weather JS. Chúng ta sẽ tải về máy. Sau khi tải về xong thì chúng ta sẽ copy vào trong project. Với static resource như là file JS, file CSS thì chúng ta sẽ copy vào trong thư mục frontend. Tạo thêm một thư mục là web. Trong thư mục web này sẽ chứa các static resource. Tôi sẽ tạo thêm hai thư mục nữa để phân biệt, đó là CSS và JS. Ví dụ module của chúng ta sẽ có một file style là style.css và file thư viện jQuery.simpleweather. Tạm thời chưa có gì. Bây giờ tôi sẽ include hai file này vào trong layout của module. Đầu tiên chúng ta sẽ nhúng file CSS trước. Về cú pháp thì các bạn xem lại document mà bài trước tôi đã giới thiệu. Đây là nhúng file style. Còn file JavaScript thì chúng ta sẽ dùng thẻ script. Tuy nhiên cần chú ý là đây là một jQuery plugin, cho nên chúng ta phải nhúng cả jQuery. Và jQuery sẽ phải gọi trước plugin SimpleWeather, ví dụ dùng link CDN. Các bạn chú ý là phải có thuộc tính rctype là URL đối với external link. Bây giờ chúng ta sẽ xem demo của plugin. Ở đây có ví dụ mẫu về HTML, CSS và JS. Chúng ta sẽ copy về chạy thử. Đầu tiên là HTML. Chúng ta sẽ copy vào trong template. Tiếp đến là CSS. Và cuối cùng là JS. Và cuối cùng là JS. Để cho tiện thì tôi sẽ viết luôn script vào trong template.
Chạy thử trên trình duyệt. Không có gì xảy ra cả. Chúng ta sẽ bật console lên để kiểm tra. Ở đây có lỗi jQuery is not defined. Chuyển qua phần element. Đây chúng ta sẽ thấy jQuery mà tôi thêm vào thì nó bị loát sau plugin, do đó sẽ gây ra lỗi. Để sửa lỗi này thì chúng ta sẽ không include trực tiếp jQuery plugin vào phần header nữa, mà sẽ sử dụng require.js và jQuery sẵn có của Magento. Chúng ta sẽ tạo một file cấu hình là require.js config. Và đặt ở ngay trong thư mục frontend với nội dung như sau. Trong đó path là khai báo đường dẫn của plugin. Theo cú pháp đó là tên plugin, rồi đến đường dẫn. Tên ở đây là do chúng ta tự đặt. Phần sim thì chúng ta sẽ khai vào các plugin cần load theo thứ tự. Ví dụ ở đây SimpleQuery yêu cầu phải có jQuery trước. Tiếp đó chuyển qua file template. Chúng ta sẽ phải sửa lại cú pháp một chút. Gọi hàm require với tham số là một mảng và một hàm callback. Chúng ta sẽ khai báo các thư viện cần load như là jQuery, SimpleQuery ở tham số đầu tiên. Còn trong hàm callback thì chúng ta sẽ lấy ra được yến $ và sử dụng jQuery ở trong hàm callback như bình thường. Chú ý là phải xóa khai báo cũ đi đã. Sau đó chạy thử trên trình duyệt. Bây giờ tôi sửa lại một số option, ví dụ như là địa điểm đổi thành Hà Nội, Việt Nam. Unit đổi thành độ C. Ở đây do CSS chưa được chuẩn cho nên là chúng ta nhìn hơi khó. Tôi sẽ sửa lại một chút cho nó đẹp hơn. Ví dụ như sau.